Will the stumble out of compassion for the sake of this assembly and all beings. The eternal wonderful Dharma to teach us how to be suffering, attainless, having birth and death, and quickly realize non-birth. Hương đến đại đức thắng tình, lý đức pháp môi cơm nhớ tiết dụng sanh, tình duyên diệu pháp hương giáo đạo nhãn, như há lưu sanh sư Cô đạo thương chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened. Namo Sananto Suchedoye, Ela Odi, Samya Samputo Xie. Namo Đạt Đạt Tha Tuya Yara Ra De Tam Tam Bồ Đà Tọa. Namo Đạt Đạt Tha. The unsurpassed, deep, profound, such Dharma. 100,000 million years is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold within my sight hearing, I vow to fathom that someone's true and actual being. Ô thường tâm tâm đi nhiều pháp bá thiên pháp thiên nam thao ngã thiên điện văn đắc thọ trì nguyện giải như lai chân thật nghĩa. The Buddha and Bodhisattvas, Earth Store Sutra, Venerable Shenor, Venerable Vishnunis, and Buddha advisors, Amitabha, Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, Thượng Tiên Hóa, Chư Sư Cô, quý vị trí thức, Mô Phật. Okay, we're on slide 303 of the Earth Store Sutra lecture. Cái số 303. Okay. So last week we talked. We're nearing the end of the first chapter. Mình sắp xong cái chương thứ nhất, cái phần thứ nhất của cái kinh này. So it's been, how long has it been now, folks? Like 5 months. Hơn gần 5 tháng rồi, mà giảng kinh là mới chưa xong chương 1 nữa. You can tell how detailed it is. Cái gì thấy mình giảng nó chi tiết đến độ chừng nào. This is the first, let me tell you. Đây là lần đầu tiên mà giảng cái kinh là nó chu đáo như vậy. So I'm very pleased about that. I'm pleased that you have your interest is strong enough for me to delve very deeply into the sutra that is very popular actually. Cái kinh này rất là nổi tiếng và rất là thịnh hành, đều cái sự hiểu kinh này không được cặn kẽ như mình nghiên cứu cái tháng vừa qua đâu. Okay, so basically at this point in time, the Brahmin woman came back from dreaming of seeing her mother going to health and taking a look at the health, and she came back and she realized that the world is so much suffering going on. Cái người bà la môn hay bà mơ nhờ thực lực của Phật mà được bay tới
bạn mộng thấy được cái cảnh của cái địa ngục, cái khổ dễ sợ. So cái bạn thấy cảnh giới đó mà mới trở về lại, tỉnh lại, mới thức tỉnh, mới thấy được cái cực khổ của cái địa ngục kinh hoàng. And so after seeing how much her own mother suffers in the hell, she brought forth a mind of kindness and great compassion. Sau khi thấy mẹ bà có thể gặp cực khổ trong cái địa ngục. Cái này hay đấy này. This you see how gentle the teaching is. It's fascinating to me. Cái này hay sợ. Phật lúc mà giảng kinh là khéo léo dễ sợ. You see, you have to understand the environment here. This woman here is very, very attached to the mother. Cái bà này, bà la môn này, bà rất là thương mẹ bà. Okay, so after her mother passed away, she realizes that her mother is in trouble because her mother had some deviant views and very bad habits. Lúc mà mẹ bà có đời một tháng, bà biết là bà theo tin Phật pháp, mà bà tin theo Phật pháp bà hiểu thì mẹ bà đang bị đọa, sẽ bị đọa, là bà có những cái tà khí, có những cái thói xấu rất mạnh. Okay, so she suspected her mother would fall into the hell. Bà nghĩ rằng mẹ bà sẽ đọa vào địa ngục. Okay, because of her evil habits. So, sure enough, her mom did fall into the hell. Thì đúng như vậy, là rõ ràng mẹ bà khi mà chết là bị rớt vào địa ngục. Okay, so she, with the Buddha's spiritual powers, nhờ cái thần lực của Phật, she went to the hell to see what kind of suffering there is. Okay, nhờ cái thần lực của Phật nó cho bà tới cái địa ngục để thấy cái cảnh giới đau. Okay, thì bà chỉ thấy cảnh giới đau khổ của người địa ngục thôi, bà không thấy cảnh giới đau khổ của người mẹ bà. So she never saw her own mother suffering in hell. You see that? How gentle the Buddha is. Because had she seen the suffering of her own mother in the house, would have destroyed her. Tại vì nếu như bà đã đích thân thấy cảnh mẹ bà đang khổ trong địa ngục, thì tin chắc rằng bà sẽ thất điên phát lại. Bà không biết gì. You see the beauty of the teaching? So after she went to the house, realized that the people, the hell beings, are in such dire circumstances that she realized that this had happened to her mother. Bà thấy cảnh khổ trong điều bà mới suy ra mẹ bà qua cảnh giới khổ như vậy. And therefore, she still had the clarity of mind to say, I do not want my own mother to go through this kind of suffering. Okay? Khi bà về lại, bà đủ sáng suốt, đủ bình tĩnh, bà nói, tôi thấy cảnh mẹ tôi khổ, đã qua cái khổ như vậy. Mặc dù chưa thấy bà đích thân khổ như vậy, để thấy người ta khổ như vậy rồi, biết bà đã gặp cái khổ như vậy rồi, bà rất cảm động. Okay? Nên bà mới phát cái tâm, đại tâm, bà nói là nếu mẹ tôi khổ như vậy, thì tôi cũng muốn tất cả chúng sanh, tất cả chúng sanh đều bị khổ như vậy. So therefore, she brought forth the great mind compassion, and said, since I do not wish to see my own mother suffering like this, therefore I do not wish any living being's mother to undergo this kind of suffering. Therefore, I vow to save all living beings' mothers. Vì vậy bạn phát cái đạo giúp đỡ hết tất cả, cứu khổ hết tất cả những mẹ, cha mẹ chúng sanh. You see how subtle the teaching is. It's so beautiful. It's such a beautiful message. It's so logical. Yes. Huh? Because maybe the Asian culture is closer to their mother. Mother's affection are more emotional than fathers. Because in Asian culture, the father is more distant. The father, I bring the bread, I win the bread, and you, the mother, will raise the children. Hỏi, it's a good question, by the way. Did you pick it up? Did I pick it up enough? Because my disciple is kind of sleepy.
I'm kidding. There are nobody on the map. It's the same in the Western culture. The question is that how come why the mother, not the father? It has to do with the Asian culture. Okay, where in Asian culture you closer to your mother, and the mother's love is more emotional, whether the father's love is more distant. Okay, so the attachment is much heavier towards your mother than the father in Asian culture. In the Same. in the West? May not be now, but I know when I was a child, it was that way. Okay. Yeah. So same here in the West. Yes, you Westerners. Anyone else? Is it that way too or not? I suspect it's not as emotional though. The love is just as strong, but it's not as emotional. That's right. Right? Father's son. Okay, so you're talking about, you see, she symbolizes this emotional attachment to your parents. And so they use a woman, a Brahmin woman, and then a mother to symbolize that kind of emotional attachment to your parents. That's the strongest kind of attachment that she symbolizes. Okay? Cái này là biểu tượng cho cái tình thương giữa cha mẹ với con. Nhất người con gái với người mẹ thường thường nó tình cảm nó đang nồng nàn hơn tình cảm người cha. Và họ cái này là cái chuyện này chỉ biểu tượng cho cái sự liên hệ rất chặt chẽ tình thương giữa cha về con cha mẹ. Okay? Does that answer your question? Okay. And therefore, and the beauty of that is that, okay, you guys are supposed to have higher kung fu than she, this Brahmin woman. Okay, if she can bring forth that kind of mindset, then we should also follow this woman's example. Thế thì là người có cơ hội tu, ngược lại như người Bà La Môn cũng có cơ hội tu như quý vị đây. See, you come here and listen and talk, you Buddhist and you follow lectures and you do some cultivation. This woman has no cultivation whatsoever, and yet she solves the conditions. She came back and said, okay, this is what I ought to do. This is the meaning of my life. This is the meaning of my life. Okay? And this is a beautiful example for us to follow. Còn cái này là cái người này là không có tu, nữ Bà La Môn, bà không có tu hành gì. Ngược lại như mình có cơ hội Phật mình nghe giảng kinh học. Bà này gặp cái cảnh chở cực khổ như địa ngục cái bà phát về và phát cái tâm Bồ Tát. Như vậy mới đến lúc chúng ta. Okay, nói gương rồi. Questions, comments. So can you do that? Okay, no problem, right? No problem. Next, chapter 2. Bây giờ qua cái chương thứ nhì. We on slide 304. Chapter 2, the title is the assembly of the division bodies. Cái phẩm thứ nhì là thân phân hóa quy tụ lại. Okay. Earth Store Bodhisattva is a great Bodhisattva. He broke through ignorance and certified to a Dharma body already. Ngài Địa Tạng Bồ Tát là vị đại Bồ Tát. Thì quý vị đã biết rồi, ngài này thực ra là Phật hóa thần cái gì hết. Thì ngài đã phá cái vô minh của ngài và chứng được cái pháp thần. And when you want to certify to a Dharma body, you have myriad of transformation bodies. You have incredible spiritual powers. Khi mình được cái pháp thân rồi, mình có đại thân thông, mình phân thân ra tất cả pháp diệu, tất cả cái vũ trụ này mà mình độ chúng sanh. Okay, so you can turn one body into numberless transformation bodies, and the reason they have that is you would not believe it. Okay, lý do mà những người Bồ Tát tập phân thân ra, biến ra biết bao nhiêu vạn thân là gì? The first thing they do is to make an offering to the Buddha. Cái mục đích đầu tiên của họ là để tới cúng dường chư Phật.
Why? Tại sao vậy? An offering. Offering, yes. The food makes you lost your transformation bodies make offerings. Meaning the Dharma body is the Buddha has several bodies. He lists some of those lectures. There's a concept of a Dharma body, meaning the Buddha's body, which is actually everything. The universe itself is the Dharma body. Okay. Whatever the entire universe is the Dharma body of the Buddha. And then in each single world, like this world is called Sana world, they have transformation bodies that go to various worlds to do their work. That's called transformation body. For example, Does every transformation body have a mind of its own? it's a body, just like Shakyamuni Buddha is a transformation body. For example, the late Pope John Paul II is transformation body. He's actually a bodhisattva. He was? Okay? Really? Yeah. It's believable. That's very believable. He's the same. I mean, he's in Catholicism. His contribution in Catholicism is so humongous. He revolutionized Catholicism. He changed so many important aspects of Catholicism. Major changes. He's really a bodhisattva. Okay, so that's an example of a transformation body. It's just a human flesh body like you and me. Okay, and yet they have spiritual powers. That's how they make themselves approachable to the rest of us. Okay, John Paul, this can use to rub your head on my head and bless you, kind of thing. Okay, because you need a body to do that. Okay, so that's what happens. But once you have these transformation bodies, my assertion to you is that to make offering to Buddhas first, and then transform living being second. Khi mà có những hóa thân để làm việc đầu tiên họ cúng dường chư Phật, sau họ mới cứu độ chư Phật. Tại sao? Why is that? Why do Buddhas lead in all parts? Especially for their own transformation bodies. Very good câu hỏi Phật đâu cần cúng dường đâu. Thank you, by the way. It's gratitude. Huh? It's gratitude. It's gratitude. Huh? It's gratitude. Gratitude. Okay. To express gratitude, which is a form of biết ơn là gì? Okay. Gratitude is good enough as well. It equates with it. Yeah. The first thing they do is they refresh the formation body is that they go make offerings to Buddhas. Okay, that's the purpose. You see the beauty of the practice right there. Okay? Yeah. So you guys want really deep and profound principle. This is why I like the beauty of the sutra. It's so simple and yet conveys all the deepest principles of Mahayana. Cái này là hay dễ sợ tại những cái quan những cái chuyện nó thông thường nó thông thường như vậy thì ra hàm chứa những cái giáo lý mà rất sâu xa của đạo Phật. Họ có thần thông để làm gì? Để bảo hiểm. You see that they have spiritual powers for what reason? To pay filial respect to the Buddhas. Not to go there and make a name for themselves, make a world for themselves, and have a good time. Okay? To make offerings to Buddhas. Thế hay vậy sao? Hoặc là thần thông là làm gì? Thần thông là phải để làm cho nổi tiếng và xây thế giới, hoặc là làm để sung sướng. Thần thông là tới cùng. Okay.
So to explain more about the concept of Dharma body and transformation body, Dharma body is like the moon and transformation is like reflection of the moon on the water bodies. So one moon that goes everywhere there's bodies of water. Okay. That's reflected. It's everywhere. That's spiritual powers. Cái thần thông là vậy, là một cái pháp thân thôi. Xong rồi như cái pháp thân là giống như cái mặt trăng vậy. Còn những cái hóa thân là giống như cái phân thân là giống như là những cái nước trên thế giới này, những trăng tròn thì cái phân thân nó biến ra tất cả khắp tất cả rồi là có nước cũng gặp mà nó hóa thân. Okay, question. Is it like the monkey king and his strand, his hair? Like when you blow it turns to a bunch of monkeys? Yeah, that's another application. Yes, sure. That's another spiritual power. That's also transformation. Okay, như cái tề tiên là thánh đó. Hỏi thì lấy cái lông đó phổi một cái biến đủ thứ. That's what it's possible by. But the reason that it's not a arbitrary thing. Cái này không phải là chuyện nó hời hợt thôi. Cái họ chỉ hóa thân ra là con nhân duyên hóa thân thôi, chứ không phải là cái khơi hóa thân đâu. Con ngồi đó, chắc mình hóa thân tới qua London qua đánh tennis. They don't sit there and they say, oh, today there's Wimbledon right now. It's the second week of Wimbledon starting tomorrow. So I'm going to have a transformation body to fly over there and sit with the royal box and watch the Roger Federer make a new record. It's not for that reason. Okay? No. Sorry. So actually, transformation bodies are in response to condition. Chứ thật ra cái hóa thân là tại vì mình tạo nhân duyên hóa thân. You know that? The reason the transformation bodies manifest is not because of us, because our good roots mature. Tại vì cái phước mình nó chín rồi, hóa thân tới định cứu. That's fascinating, isn't it? Cool. We that important. Yes. Okay. Thành ra Phật Bồ Tát hay cái sợ thấy mình chín rồi mới tới giúp, chứ không phải ngồi với khơi. See? So why aren't we adding transformation body here today? We're not important. You're not that important. Thật ra ngày nếu có hóa thân ở đây, mình đâu có gì quan trọng đâu, chưa đủ rồi. Questions? Okay. We on slide 305. At that time, the division bodies of Earth Store Bodhisattva came and assembled in a palace of Trias heaven from 100,000, tens of thousands of millions of inconceivable, unutterable, immeasurable, ineffable, limitless samkhya of words. From all the places where there are hells, because of the spiritual power of the thus come one, each came from his own direction together with thousands of nayutas of those who have obtained liberation from the paths of karma. All came holding incense and flowers as offerings to the Buddha. Because of the teachings of Earth Store Bodhisattva, all of those who came were irreversible from Anuttara Samyak Sambodhi. Even though long kalpas ago they had been wandering birth and death, undergoing suffering within the six paths without even temporary respite. Because of Earth Store Bodhisattva's great compassion and deep vows, however, each had obtained the fruition. When they came to the Trias heaven, their hearts jumped with joy. They gazed at the thus come one, their eyes not leaving him for a moment. 307. Khi ấy, những phân thân của Địa Tạng Bồ Tát tại trăm ngàn vạn ức bất khả tư, bất khả nghị, bất khả lượng, bất khả thuyết, vô lượng tha tăng trì thế giới có địa ngục, đều đến tụ tập tại Đao Lợi Thiên Cung do thần lực của Đức Thế Tôn mà từ bốn phương xứ cùng ngàn vạn ức na do tha người đã thoát khỏi nghiệp đạo, đồng cầm hương hoa đến cúng dường Phật. Họ nhờ Địa Tạng Bồ Tát giao hoa mà đối với vô thượng chánh đẳng
giác, đã vĩnh viễn không còn khó chịu. Những người này từ lâu xa kiếp đã lưu lạc sinh tử trong lục đạo, họ khổ không một tạm niệm. Nay nhờ từ bi quảng đại và thể nguyện thọc sâu của Địa Tạng Bồ Tát mà họ đắc chứng đạo quả. Khi đến đao lời, tâm hoài dũng dược, chiêm ngưỡng Như Lai, mắt không tạm rời. We on slide 308. Different bodies of Earth Store Bodhisattva. Phân thân là gì? Phân thân á là đem từ the mirror transformation bodies gather to the Tridistrict heaven. They came from countless worlds. See, it starts out with the dizzying numbers of worlds where all these transformation bodies came from. Bắt đầu phần này, chương này là nếu mà đến những cái phân thân mà từ những thế giới khác nhau mà tới tụ tập lại cái cung trời đau lợi này một chóng mặt rồi. Okay, countless worlds. Thế giới nó nhiều như vậy. There are many worlds out there besides ours. Okay, folks. What is meant to do? It's meant to broaden your mind. Okay? Don't be so narrowly focused. Đừng nghĩ là do not think our world is the most important. You are the most important beings in the world, in the universe. There's so many more worlds out there. With health, biết bao nhiêu thế giới khác ngoài thế giới của mình, ta bà, khỏi chúng ta nó đến không thể tưởng được, mà thế giới đó nó có địa ngục, có thế giới có địa ngục, có thế giới không có địa ngục. Some of the worlds have health, some of the worlds do not have health. Those worlds that have health, a transformation body of Earth Store Bodhisattva then came from each of those worlds back to our heaven. Thì mỗi cái thế giới mà có địa ngục đó là một cái phân thân của Địa Tạng Bồ Tát, là từ cái chỗ đó bay về cái cung trời đau lợi để diễn Phật. Okay, folks. See the scale of the picture here. Thấy how do you say it again? Go to work. Don't be so relaxed. Thấy cái phạm vi nó rộng dễ sợ. See that? See, our world, our life revolves around the family, maybe the USA, maybe Iraq, and so on. Okay, there's only one continent within the Sahara world. Cái thế giới mình quen đó, mình quen, mình đối chiếu với nhau là mấy vấn đề gia đình của mình, cuộc sống của mình, cái nước Mỹ này hoặc là các cái tổ quốc khác thôi, không? Còn mình đâu có ngờ rằng cái đây chỉ là mới một cái phạm vi rất nhỏ trong cái quả Tha Ban. Một quả Tha Ban còn có vô lượng vô số cái thế giới khác. Okay? Okay, folks? So you need to open your mind, change your reference points. It's very important for you to understand this is the use of listening to sutras because it gives you, it adjusts your frame of reference. Khi mình nghe giảng kinh giúp mình có đổi cái tầm mắt của mình, no reference point. Okay? Thì nó rộng dễ sợ. Okay. Số 309. The hells, why do we mention the hells? The hells are the worst place that you can be. Địa ngục á, nó khổ dễ sợ lắm. Muốn đi đâu đi, đừng tới địa ngục. Tôi hy vọng quý vị không bao giờ đọa địa ngục. I hope that none of you will ever fall into the hells because it's not a fun place. Okay, and because of the existence of such extreme suffering, that's why the Earth Store Bodhisattva
have transformation bodies to go and rescue those living beings. Chính vì có cực khổ thành bởi vì Đại Bồ Tát phát cái tâm từ bi để mà hóa thân ra tới cứu tất cả những phần, tất cả những. Okay. And when he goes to each hell, mỗi phân thân bởi một cái địa ngục đó, khắp cái vũ trụ này, khắp each day he would speak Dharma for three times. Should speak Dharma, is constantly speaking Dharma. Thì tới mấy cái địa ngục đó thì ngài Địa Tạng Bồ Tát làm gì? Giảng pháp. He doesn't teach time, he doesn't teach reciting Buddha's name. Ở đó ông có dạy niệm Phật, ông không có dạy thiền đâu, giảng pháp. Yeah. Okay. And for what purpose? Because when he explains, he speaks Dharma, those hell beings who listen to his Dharma, okay, and they have lighter obstructions, okay, attain liberation immediately. Khi mà những chúng sanh mà trong địa ngục đó mà với những cái chướng ngại, chướng khinh giả, những người cái chướng ngại nó nhẹ, mà nghe được cái lời giảng pháp của Địa Tạng Bồ Tát thì được giải thoát ngay. Cái kinh hoàng này sẽ thấy cái thần lực dễ sợ. See how incredible his spiritual powers. Okay? Upon hearing this Dharma, and if you have light obstruction, you obtain liberation immediately. Okay? Whereas those heavier retributions, ngược lại, những cái người, những chúng sanh mà có bị cái nghiệp lực nó nặng quá đi. Okay? Very, very heavy obstruction. Okay? Even though they hear those words, they cannot make the connection. Okay? And yet they still plant the seeds. Okay? They still get registered. Mặc dù là bị nghiệp còn nặng quá, nghe cái chữ giảng kinh nó không hiểu nữa. It's very important. Pay attention to the folks. Nghiệp nó nặng nó rồi nghe lời kinh không hiểu được gì. Nhưng mà mặc dù không hiểu, cái tí không hiểu được, nhưng đều cái tâm thức vẫn được hấp thụ như thế. So it's very important for you to understand this, because if your karmic obstruction is so heavy, you may listen to the Dharma, you will not be able to grasp it. You cannot be able to understand it. Okay? Thì nếu như cái nghiệp nặng quá, bây giờ mình nghe cái lời kinh, mình nghe cái lời chú, nghe cái lời niệm Phật, thì cái tâm ý tí nó không có hiểu được. Nhưng mặc dù mình cũng hiểu được, nhưng cái thức mình nó vẫn hấp thụ được như vậy. Ok, vì cái chủng tử nó vào rồi, phải đợi trong tương lai nó chín. See that? Very important to understand that. This is why sometimes when we do it, some beings obtain liberation immediately, some will not be able to obtain liberation. Bởi vì phải hiểu tại khi mình dùng pháp, okay, ngay Địa Tạng Bồ Tát, think about it. Even with Earth Store Bodhisattva's incredible, unsurpassed spiritual powers, okay, he cannot save those who have heavy obstructions. Thì phải hiểu rằng là ngay với cái thần lực này Địa Tạng Bồ Tát, okay, ngài còn không có đủ sức để cứu những cái người nghiệp nó trọng, nghiệp nặng. So do not sit there and say, "Oh, I don't mind if I cultivate Dharma and then I go to the hell, and I fall to hell. Earth Store Bodhisattva will come and rescue." Thành đừng có ngồi đó mà ngồi vọng tưởng là mình cứ thoải mái mà đâu sao mình tu bao nhiêu đời kiếp nữa. Dạ, mình đã biết bao mình phước đầy đủ, mình niệm Phật quá trời rồi, thôi kệ, nếu trường hợp mình có rớt vào địa ngục á, thì Địa Tạng Bồ Tát cái cứu mình gì đó. Nó là chết được Phật ra. Ok, đừng tưởng bở, rớt đó mình nghiệp nó nặng, nó Địa Tạng Bồ Tát cứu mình nổi. Địa Tạng Bồ Tát là Phật, nó cứu cũng nổi. Ok.
So anyway, so he speaks Dharma. He's very busy, and yet he's at work. He's constantly working. He's trying to look around, see who he can help. And yet, when he back his mind, he realizes Shakyamuni Buddha is now about to enter Nirvana. Nó ngồi làm việc vậy mà giúp cứu chúng sanh này, ngộ nhiên biết rằng, tâm biết rằng là Phật Thích Ca Mâu Ni sắp nhập diệt rồi. Đây là cơ hội cuối cùng thì mình tới. Therefore, he sees the light emitted by Shakyamuni Buddha, realizes that now is time to draw near Shakyamuni Buddha before he enters Nirvana. Thành mặc dù biết bận rộn như vậy đó, mà thấy Phật Thích Ca Mâu Ni phát quang, là biết là Phật sắp hiểu ngay lập tức là Phật sắp nhập diệt, lập tức là bay về cung trời đó để tiến vào. Okay. What's the point here is, even though he's very busy at work, okay, he's extremely busy. You can imagine, there's a lot of work done. Okay, the hell is full of living beings require his aid. Phải hiểu cái quan trọng từ cái bệnh các quan trọng, mặc dù vì càng một cái rất là bận, vì một có đầy đủ tù nhân phải thần cứu, mà khi mình biết là Phật sắp nhập diệt cái rất là cần tìm tri thức này. And slowly he realizes he's about to lose one good moral advisor. What does he do? He draws in good moral advisor for final instructions. That's how important it is to draw near good moral advisor. Bởi vậy, bây giờ khi mà biết là Phật sắp nhập diệt thì rất biết mình bận rộn với sợ. Ok, mình nó có ổng còn bận hơn là mình làm việc cái việc làm việc qua đời chắc chắn là bận hơn. Cái lại ông này nó làm việc ba thời, mình làm việc có một thời. You see, when you work out there, when you make a living, you only work one period of the day, right? During the day, this bodhisattva here is busy 3 periods of the day, meaning 24 hours a day. Ngài Bồ Địa Tạng Bồ Tát không giống như mình chỉ bận có một bữa, mình đi làm việc có 8 giờ 10 tiếng một ngày thôi. Còn Địa Tạng Bồ Tát là chú ngày chú đêm, là bận rộn suốt và vẫn không bỏ bê cái cơ hội tới gặp tìm tri thức là tới lên. This is another very, very powerful teaching point, very powerful message in the sutra. Đây là một cái bài học quan trọng của kinh Địa Tạng. You draw near good advisors, no matter how busy you are. Okay? See, I don't like driving too much. Okay? I heard different. We won't mention any names, but we're in this room. Anyway, but for example, this weekend here is I understand lots of Master Shenhua's disciples who gathered together see 10,000 Buddhas. That's why I'm driving. Hopefully, it's not for sure until next weekend. But nothing's for sure with me. But so as I'm telling you, that's the spirit I learned from Master Shenhua's teaching. The Buddha Dharma is that when there are good moral advisors I know of, okay, I will drive as far as I can go as we'll go there and pay my respects. Okay, so it's not too late yet to organize a bus tour, guys. No. Mặc dù tôi thích lái xe thế nào này, mà từ sau là có cái Phật Vạn Thành là họ gặp một lại nhau. Tôi nghe nói cái đề mấy đệ tử luôn tiến hóa ký tôi có thể họp lại để mà chúc mừng Vạn Thành 30 năm thành lập mình cũng cố gắng đi.
thì đều nói đi thôi chưa chắc, phải chừng nào chứ đi, chừng nào đi mới chắc chắn đi còn từ đây tới đó là chuyện gió nó đổi, chừng nào có thể một tí chuyện. Okay. Anyway, any questions so far? It's such a beautiful sutra because everywhere I look, I see it's such a beautiful teaching. Kinh nó hay dễ sợ. Đọc kinh lúc mà tôi bắt đầu đọc lúc mà học vào theo Phật, theo học Phật nguyên vi hóa thì đọc cái kinh là thích lắm, tại nó giảm cái kinh dễ hiểu. When I first started cultivating, I love the sutra because it's easy. You read the sutra, it's wow, Mahayana, so easily understood, right? Text, you read and you appreciate. It's useful and it has direct and the message is very clear. Okay. Exactly, I had the exact reaction the same you did, you do right now. I felt exactly the same way. Okay. Rồi tôi về tôi thích cái kinh tại vì đọc kinh thì hiểu. Đọc it. When I read the Mahayana sutras like Avatamsutta Sutra, Flower Dharma Sutra, or Shrama Sutra, kinh đọc mấy kinh đại thừa các Phật trước đọc không hiểu hết. Thành thích cái kinh Địa Tạng đó, nó là kinh sao mà đại thừa mình hiểu được, chắc mình giỏi lắm. Mình ngờ, now I look back and see the depth of the teaching is layers upon layers of Mahayana principles. Okay. Giờ mình thấy nhìn lại nghiên cứu lại kinh mình hiểu là kinh này nó sâu xa nó sẽ đủ cái thuyết đại thừa, cái pháp đại thừa nó từng lớp lớp. Okay. Next, offering. 310. 310. Okay. Make offerings. Why you make offerings? Okay. Why do you make offerings? Okay. Tại sao quý vị phải cúng dường? Okay. Remember, this is in the context of this Bodhisattva here who is extremely busy and going in to make an offering. And then he brought his retinues of people, he crossed over who has the wisdom, who still go there, when they go there, to bring flowers and incense and make offerings to the Buddhas. That's the message. Nhớ như vậy là Địa Tạng Bồ Tát bận rộn như vậy vẫn tới để cúng dường Phật, cho những cái người Địa Tạng Bồ Tát đã hóa độ rồi đó, đã giải thoát rồi, đã có trí tuệ rồi đó. Ok, cũng tới đó, nhưng mà không tới đó đem hương cái hoa để cúng. Tại sao? Tại vì cái này cái gì đó pháp là pháp cúng dường, thành phải hiểu mình qua cái pháp là pháp của họ. Ok, cúng dường. Vì tôi hỏi cái gì? Tại sao cúng dường là cúng dường? Okay, so what I'm about to explain to you is why you should be making offerings as well. Make sense? Because their offering is for them, right? It's applicable to them. Okay. Now I explain an offering under your life from your perspective. Okay. Nói cái pháp tại sao người phàm phu mình phải cần cúng dường. Đầu tiên hết là tạo cái lợi ích. Okay. The first thing is to create benefits. What benefits? When lay people make offerings in Mahayana, in Buddhism, khi mà quý vị người tại gia cúng dường thì cúng dường có 4 loại cúng dường. The 4 kinds of offerings. Okay. The offerings of Dharma. Where you come from? You're talking about the offerings? Yeah, offerings of lay people to the Sangha. Okay. You Buddhist people, you people in the north. Okay, what are the 4 kinds of offerings? Remind me. Cái gì quý vị người biết 4 loại cúng dường là what kind? Number 1, Food, bedding, clothing, medicine. Food and drinks. Okay, ẩm thực, đồ ăn đủ. Okay, now what's the second? Incense and flowers. Bedding, clothing, and then medicine. What's second? What's number 2? Medicine. Right. Medicine. Thuốc. Okay. Number 3. What's number 3? Clothing, bedding. Clothing and bedding. Clothing. Okay. People. Number 4.
money. Fearlessness. No, it's not money. Food, clothing. Yeah. We have no use for money, honey. What's number 4? Huh? No, it's not that. If you don't know, then we are in big trouble. I am in big trouble. I don't blame Lexman, no, but you Buddhist people, come on. Mấy người ngoài quốc không biết, mình nói chỉ còn quý vị không biết là mình ra tù tôi sống rồi. Hả? Thôi, wake up. Ai biết? What's number 4? Rốt tiền. Anh rốt thì không tin nói là bị bỏ tù mà không phải là 4 thứ nhiều. Nhau tôi biết tôi dạy tụi này có đứa 2 năm, có đứa 4 năm, có đứa nào biết. Nó theo học từ 2 năm, 4 năm trở lên, có đứa nào biết. Nhúc. Bởi vì biết mình dạy nó gì. I don't know why I taught you the last 2 years. And you know nothing. I'm so embarrassed. Well, you didn't know. Okay, so the 4 kinds of offerings. Let me repeat. Let me remind you. Write it down now. Okay, folks. nhớ cho kỹ. One is food and drinks. Okay. Number 2 is medicine. Number 3, clothing. Number 4, tòa tù. Tòa tù nghĩa là gì? Đồ ngộ. Yes, right. Cũng đồ ngộ. Ngon không? Nghĩa là gì? Nghĩa là gì? The 4th kind is the sitting cloth. Sitting cloth. Thiên định nó là thiên định sắp tới cái tòa. What? Number 4, sitting. Sitting cloth. I never Could bedding be like It's the first time I explained it to you. could bedding be like a shelter, like a temple too? Huh? Because bedding, when you say bedding, could that be like a shelter or a temple? People. Clothing and bedding, that's part of clothing and bedding. Shelter. Yeah, basically, sitting cloth basically shelter. That's what it means. Sitting cloth would be considered shelter? Yeah. The place for them to sit. Okay. Yeah, that's because a lot of times it's not clear. It's not just the feet. It's like something on top of it. That's good. The roof or a tree or a piece of land or whatever. Okay, but at least they have a place where they can sit and meditate. That's the idea. If you sit out there and the kids go by and the dogs go by and you bark and that thing. Okay. Đối với nhà biết rõ ràng là cúng cái tòa tù có nghĩa là cái chỗ ở. Okay. So why? So let me go through the 4 offerings. These is how you can benefit. The triple jewel. Vì làm lỡ việc cho tam bảo. Là xem nào? Bằng cách là ẩm thực. Ẩm thực là tại sao? Why do you need food and drinks? So that food and drinks. To subsist. We start with that. Yeah, to subsist. Yes. Careful, folks, because that's what happened to the Master Sri and his disciples. Tại vì cái này thì xảy ra với Ngài Thiên Hóa. Khi mà Ngài Thiên Hóa mà mới ở đây San Francisco, when he first started, he had his first temple. He accepted a bunch of disciples, left-wing disciples, lots of them. Hồi trước khi Ngài Thiên Hóa mới mở cái chùa ra, họ nhận đệ tử, thì họ tới là tu với Ngài, tới tu đông đó. Xuất gia đó nghe, left-home people who was cultivated under the same roof with Master Sri. Okay, there's a lot of them, and no one knew about it. Hồi đó không ai biết ông Thiên Hóa là ai, không ai đã cúng dường. No one made offerings of food to his to They would go on Sundays. They would go and join the Dharma Assembly, do chant, and after Sunday they leave. Okay, typically of the Chinese and Americans in this country. Okay, thành khi nhập họ tới họ tu
niệm Phật hoặc là thiền xong rồi họ bỏ họ đi về. Okay, and you know Master Shin Hoa he never charge you for anything, không bao giờ tốn một xu nào hết. Okay, tới tu ông Shin Hoa không bao giờ tốn một xu nào hết. Okay, không bao giờ sạc tiền nữa. Unlike what is that Epstein yesterday, just yesterday, ông Epstein, yeah, we told a story yesterday. That's why we missed yesterday. Epstein, one of Master Shin Hua's early disciples, he went to Taiwan and did the time he loves and meditate. Ngày của ông Epstein, một đệ tử ông đời trước, cực kỳ cù của ông Tiên Hóa từ lâu rồi. Ông thích thiền của trẻ, thích thiền học trò nghèo. Thích đi qua Đài Loan tới mấy cái thiền đường. So he used to fly to Taiwan and to participate in the chant assemblies in Taiwan, which last for weeks. Hồi đó tu thiền bên kia mấy cái thiền thất á, là tu lâu lắm. So he would stay there, and he found out after a few days the chant people would then evict him because he wasn't making offerings. Thì hồi đó ông qua đó ông tu thì sau vài ngày tự nhiên mấy chỗ thiền đường người nào cũng đuổi không cho ở lại thiền. You know, if it were Master Shin Hua's chant hall, it would have never happened. Tại vì nếu hồi đó mà nếu mà ông đó mà tới tu mấy cái thiền đường của ông Tiên Hóa chắc chắn bị đuổi. Tại ông Tiên Hóa không bao giờ khi bị tới tu không bao giờ ông sạc xuống. Okay. Cái đó là cái mà tiến hóa khác của nó. This is what's different about Master Shin. Okay, if you come to the Dharma Assembly to cultivate, there's never an entrance fee. You never say you must pay $40 to stay overnight and for food. Never ever. Yeah. Hồi đó thì ông tiến hóa và tu thì tới pháp hội mà tu. Không bao giờ vào pháp hội mà sạc tiền, không bao giờ vào nghe cái túi nghe người thầy giảng kinh là phải đóng tiền, không bao giờ ngay ngủ đêm lại cũng không sạc xu. Muốn tu tới tu. Okay, you want to cultivate, you come to. That's it. Whatever we have to share with you. Okay? Be very clear about it. Questions? Yes. I understand they're not charging for anything, Master, but couldn't money be a symbol of a substitute for these requirements for the... Yeah, more money the better. How did he finally teach his disciples to make offerings? I know that in the beginning that he actually cooked for them too. Okay, I'm getting there. Okay, don't jump the gun. Okay. I'm with you. Oh my God, I'm getting there. Okay, be patient. Hold your horse. Okay, let me finish my story. Okay. So, my point here is that, you know, when nowadays you go to places and they charge you money for it, okay, that's not Master Shin Hua. See it, okay? You know, like I go to see 10,000 Buddhists, okay, and now they say $40. That I'm dead against that setting. Cái mà tôi kể cái chuyện mà chùa rồi, muốn ngủ ở đây mà ăn mà phải trả 4 triệu đồng, trả 4 đồng để I understand it's overhead and they have expenses. Okay. If we make you pay for it, what happens? Nếu tụi bắt quý vị trả tiền nó hoặc là khuyến khích quý vị trả tiền nó, what happens? It's no longer an offering. Nếu chúng tôi bắt quý vị trả tiền hoặc khuyến khích quý vị trả tiền nó, không phải là quý vị nữa. And what does it mean? You lose your chance to learn lessons. Vì nếu tôi làm như vậy thì quý vị mất cái cơ hội để mà trồng phước điền. See what I'm getting at, Randy?
Thì vì thấy từ sắp đi thì thế nào chưa? So that's why back then people came and go and participate, and they happy. They after a Sunday session, oh, I feel so blissful, I feel so good, I feel so much better now. They need to forget about the temple, and not a single word. Lúc trước cái thời đó người ta tới tôi thích lắm giờ. Cái chỗ đầu tiên được tôi dạy thiền, giảng pháp sướng chứ một pháp là trung mã. Xong tu xong cái ngày xong đi về, tôi quên phức là chùa là phải có người để còn sống. So no one made offerings, no money, no food. Okay? What happened? Not a single word. Không nói một tiếng. You say a thing. And guess what? You have a bunch of people, male with lots of hormones like yourself, and female with lots of hormones. A male with testosterone and female with lots of hormones. Cultivate them together. You eat a lot. Okay, there's no food in the temple. What do you do? Giờ tăng ni trong đại chúng nhiều có ăn làm gì? Có không tiêu hóa để cho họ đói. Master, you know what? Let them starve. Never go at them. You know that? That's why in their saying in their statement in their recitation they have this thing. Everything here. Starving at on bed. Hey. Everything I don't steam. Oh, you're funny, Randy. Yeah, he's too funny. I'm He's been there, done that. laughing till my stomach aches. Freezing to death, we do not ski. Starving to death, we do not go. Bởi vì cái tông chỉ của bên vào thành tuyên hóa dạy là cái đông chết thì lạnh chết nữa cũng không có phan gì, đói chết nữa cũng không xin. Hóa gì? You see that? That's his. This is on our website. But then, It's in his books, Master. Every one of the books you buy, it's in the back. yeah. Okay. So anyway, so they were starving. The Master let his disciples starve. You see, you can't take it and leave. Return to Ley Lai or go to another temple. How many do you think left? No. It's incredible. Ông để qua thử quay đứa nào bỏ đi, đói qua này đi qua chỗ khác đồ ăn ngon đầy đủ nhiều tiền hơn, sung sướng hôm qua chỗ khác mà chưa luôn, không ai bỏ đi, dễ sợ không? And you know what happened? They were so hungry that one monk had this idea, this brilliant idea, sitting there and doing time, and his stomach is growling and bitching and complaining and whining. Ngồi đó thì cái bụng nó kéo vì như vậy nha. Yeah, have happened to you? You're so hungry, you sit there and meditate, and the stomach is so hungry that it growls like crazy. That happened to you? Anyone? It happened to me. You went through hunger too. It's not a fun thing, is it? It's not a fun thing. See, you have a choice. They have no choice. Okay? Starving to death, we do not beg. Okay? So this monk here has this brilliant idea. You sit there, and I will teach you one of these days, and you guys who are in the creative process, because he has this brilliant idea pops in your mind and says, let's go to Safeway in their garbage bin and pick up the rotten vegetables. Có ý kiến. Ngồi thì có sáng ý là tới sau mấy cái siêu thị đó, vào mấy cái chỗ cái thùng rác, lượt mấy cái rau mà nó vất từ thùng rác đem về rửa rau luộc lại
So you bring back all those, you reclaim those vegetables in the garbage bin, bring them back, clean them up, and then eat them. That's how they subsist. And their teachers let them do that. Did anybody get sick? That's how cruel it is. Well, I don't know the details. Okay? But the point is that that's what they have to do. Họ làm như vậy đó, cũng không gì. You have to realize Master Jano is very powerful. He has a lot of followers, right? All he has to do is pick up the phone and say, hey Randy, how about my disciples are starving? Okay? No, that's, you see, the whole thing is all about Chan. See, the chest, his mind's moving. That's that one. No, well, you're so inhuman. I'm not talking to you anymore. You have no feelings for your disciples. Ông cũng ác như sao? Tôi hỏi về trường hợp như ông Tiên Hóa, ông gọi điện thoại thế này có bao nhiêu Phật tử mà rất trung thành với ông, đâu có mất mặt gì đâu. Dạ tôi đói tôi gọi bác nhiều tiếng, này thì đói quá học trò thì đói, bị bác có bữa gạo để gửi cho mấy con thầy được không? Nhưng nếu thế right, bác mừng lắm rồi để ông rồi nói cho con biết, đúng không? Thì bác như vậy, nó không như vậy. Không chơi. Anyway, so but How long did he do that? he wouldn't call you. I bet you that at least a dozen people would call you. Not a single word. And you know what happened? The following Sunday, people come. Tuần sau này, tuần đó là đệ tử có moi tới tuần rác moi ra rau cỏ về ăn. So they go to the garbage bin to pick up something to last for 1 or 2 days. The following Sunday, people would come as usual. Tuy nhiên tuần sau họ cũng tới chùa, cũng tu. Bỗng nhiên có người tới đồn. And then the rumor flying around that okay, they have to go to the garbage bin to pick up the vegetables. Some of them won't make that. Bỗng nhiên nó tiết lộ. Guess what happened? Started bringing People started to do. There were like 20 trucks of food lined up in front of them. Jesus. I'm not kidding. That's what they said. This is written by his disciples. Mà 20 xe truck nó tới cái mặt chùa, đẩy hiệu hồi đó ở San Francisco là cũng có chợ đậu, cái đường nó chật nít luôn, nó chặn lại luôn. So San Francisco, there's no parking space at that temple. It's street parking or street parking. They blocked the entire street with a food truck from the disciples. Okay? Isn't that fascinating? And you know, afterwards, sau đó, okay, his disciples never went hungry ever in any of these temples. Ever. Sau đó không bao giờ một cái đạo tràng mà ông Tiên Hóa mà thiếu đồ ăn. Never ever since. We have so much food all the time. All the time. We have more than we have. What was his message for them, for him to have them do that, or for them to do Well, that? just torture. No. It's funny. No, I'm trying to understand it, Master. It's a problem. That's what It's a test. Roberta, it's a test. But to that extreme. Yeah, test for both sides. For his level disciples first, and then for his lay people disciples. For both of them. Okay. Master Shihai doesn't bother him. Week of food, 2 weeks, 2 months of food. No, that's a big deal. No big deal. It doesn't sound like such an extreme test. Not really, But test, if you pass the test, what does it tell you about? What does it say about you? You're serious. Not seriousness compared to Excuse my language. Absolute confidence. Okay? He can inspire the kind of faith in his society. It's fascinating to me. Hay cái chỗ này. Ông này mấy người như Tây Phương nói cho này biết sao mà thử thách một cái cực dễ sợ cực đoan như vậy.
Cái sự thất cực đoan này con người qua những cái sự thất cực đoan những mọi người nào qua nó đâu phải là người tâm thường. Yes. Well, these were disciples that just started there and they had no background. They went there and were disciples. So they no. There for a few months, for some time. They listen to the Dharma lectures and follow the Chan practice Chan For a while. They usually at least a few months, several months. A few months. Because I was trying to understand, because it takes a while to get so you could not have to eat a lot. It doesn't take long. If you are used to eating and then you don't eat. No, it's the environment. Okay. It is. Let's say you sit, you go to a temple where everyone around you eats 3 meals a day. It's different. Right. You go to a temple where they only eat 1 meal a day. It's a entirely different atmosphere, trust me. But I mean, they didn't eat anything. Why do you think you go to the city of 10,000 Buddha, you feel so at peace and so... I understand that. It's a different atmosphere. You have much less outflows. Therefore, you don't need to eat as much. Right. You need to eat a lot because you have a lot of outflows. You need to replenish the system. Okay? So, it depends. It's not always. But we like to scare people and say, stay quiet before you do that. And you say, oh my God, this is too hard. I go to a different temple. And you feel the test. And say, go with us. You're so bad. Oh yeah. Any other questions? But Master Shuan, he has some kind of ability too. He doesn't need to eat. He actually can set through the air. Yeah, he does it. He says actually eating is a coarse way to get energy. This is really inefficient. Yeah. Yeah, he said that he's not a regular person. You cannot like, he can like take energy like a battery. Let me tell you this. Yeah. If you can hear this comment and gets recorded, I will tell you it's worth gold right there. To cultivate. This is a secret. He forced me to reveal it. It's a secret. Okay. There's a way to do it. I don't know what way, but there's methodology. Why don't you teach us what you know? We can save money on food. Andy, your stock has depreciated so much today. It's okay, I bought a lot of fruits. Your blessings have depleted, my friend. It's amazing. One day you lose so much. You think the stock market is bad. I will tell you, I lose for you. Okay. Actually, what he's referring to is methodology of practice, cultivation practice. It doesn't have to be that extreme, by the way. Okay? That's what Jack Chan a few months ago, he said, I want to do abstain from food. There's a methodology behind it. Theo cái nói mới tiết lộ ra cái phương pháp tu luyện nó rất đặc biệt, một phương pháp dạy để nói này. Chứ cô đâu có biết đâu, chưa được truyền không? Đâu có được. Only his early disciples transmitted. Những cái đợt trước mới được truyền. So they see, I gave you the material things, the reward. I said, okay, from then you have no more food. Actually, the real dharma there is that dharma transmission, which I was not transmitted either. Cái đời ông mới được truyền pháp, nó đời tôi mới được. There's no period. You know that? I will tell you this personal quest of mine. As soon as I heard about this abstaining food dharma here, I asked around. I said, "What? How do you do that?" Just like this guy trying to find it out of me. You know what? They wouldn't teach me. They said, "You are a shaman. You have no right to learn this. You have no right to abstain from eating.
Wait until you have the right to stay eating, and we might teach it to you. Might. Okay? Tôi là khổ lắm, tôi nghe cái pháp mà được gọi là nhìn đói đó, tôi thích hồi đó hồi trẻ mình hăng máu, thích đi học pháp, lắm là đi theo cô, theo cây đó, ôi dạy tôi pháp, nhưng tôi là hỏi dùng được cái pháp ra sao, không làm, còn cấm nữa, mày là sai đi, không được nhìn đó, chừng nào mà được, không được phép nhìn đó rồi, tao mới hy vọng cái truyền vào cái pháp nhìn đó. Their generation have that dharma, our generation do not. We don't. That's how precious it is. You see that thing? There's a lot more to reward. There's more than just a food thing. Well, what's the point of bringing it to an end by not giving it to the next generation? I don't know. So, okay, well, You have to earn they'll it. die with us. Yeah, they earn it. That's ridiculous to me. Yeah. I If it agree. dies with us, you don't get it. I agree. I agree. So you know what? I will tell you this. I was pissed off about it, to tell you the truth, because Yeah. I had the same attitude. I said, "What's the dharma? Are you trying to keep the secret?" Right? Pháp có pháp mà con truyền giấu. That's the point I'm trying, that's what I'm trying. So that's not my I don't like it. So you know what? I tried it on my own. I don't care for your knowledge. I did it on my own. Who cares? And it turns out mine is better than what they want to teach me. Just do experiment, That's what R&D is for. Anyway, it's very special because Master Shamar used to abstain from food for months. Cái này là tại vì sẽ đặc biệt là công ty hóa quyền phát xạ ông đã từng làm rồi. Okay? No one taught him. He did it himself. He learned that. And he said, okay, this is what happens. It saves you time. Okay, so what happened is you abstain for so long, he teaches you so long. Abstain longer, he teaches you more. Okay? So Master Shamar is very tough. Nhưng mà Pháp Tư Hóa phải là dễ đâu. Làm không có dạy. Mà cái nơi đâu có dạy. Chứ đừng tưởng ngồi đó, ô thầy dạy cho con cái đại Pháp mà gốc gì vậy? Mình làm đi đã. Tới đó tao mới chỉ đường tiếp. Okay? So anyway. Master, I want to ask you a question. Yeah. Yes. You still on my good side. I'm a good sailor. Well, I hope so. When I come to the lectures for 2 days, full days like this, I go home and I'm starved. And I eat, but I'm still starved. So that's why I was asking those kind of questions. I don't understand. I mean, I understand what was happening there, but I don't understand why, because I cut back on my eating. Yeah, that's good. But still, nothing to worry about. It's all right. Or the other woman, this lady's friend here, who's she's 30 years like that woman. The other one, cái bà người trước mà tới mà ngồi bên cạnh đó, bà nói, thì tôi tháng này làm hồn lần này tôi. You know, that's a 30-year attitude. They think they are. They think they're important. When you reach 30 years, that's what the very first reaction. I'm so important. Anyway, so that's we keep our secret, right? Mình chỉ bí mật bên nhà không nói mà đã biết. They recognize them all. I say, I see you guys. I see you all. Nothing you do surprises me. Okay, but that's her attitude. Anyway, that woman there, she was full because she has to sleep. She never was in an environment where she received so much help that her chi was so full. She has no appetite. Okay, but big beings, this is a small state. Hunger is a small state. It's all right. Don't worry about it. Bà này tội lắm, là cái tham thiền, mỗi lần tham thiền tôi không sao đâu, đừng lo. Tôi chỉ nói chuyện đó thôi. Okay, any other comments? So, the feeling of want to go to falling asleep while you sitting is also a state.
right? So when you meditate, like for example, if I meditate at home, I have more feeling I want to go to sleep, and I can tell between if it's falling asleep or samadhi. I'm just it's normal. It's natural. That's good. That's a good state. It's very good. Yeah. Don't worry. Okay? Anyone else? Okay. So going back, because I need to make sure you understand the 4 kinds of offerings. For some reason I still remember this. Mỗi ngày nào tôi đứng ở đăng ký sợ nói gì quên đấy. Mỗi ngày cũng biết ngày nay Phật tử giảng thì biết 4 cái loại cúng dường. Okay? Make sure you get it today for me today, okay? So first is food and drink. Because without food and drinks, we cannot go to the moon. Okay? Number 2, what is number 2? medicine. Medicine. Why do you need medicine? Because when we're sick, we need medicine. Okay? Mấy thầy mấy cô bệnh nhất. You go to the other temple, DRB temple in Long Beach. There's a nun there who's sick all the time. I've known her for over 10 years now, over a dozen years. And every time I talk to her, how are you doing? Oh, I'm fine, but I'm so sick. You know who I'm talking about? Yeah. Ở đó có lần chùa không biết có cái bà mà đi đó, tôi quen bà, gặp bà là mấy năm trời, tôi gặp bà thành mấy năm trời rồi, từ khi tu mấy năm trời, gặp bà rồi, gặp bà là sư cô ra, tu là sao? Thưa thầy con được, con tu được, thì con bệnh, yes sir, con bệnh. That's why you need medicine, okay? So all you can do, you offer medicine. But what's medicine? Medicine or a dentist or a doctor's visit, that's what it means, medical help. Thuốc có nghĩa là cái giúp chữa bệnh đó. Có thể người châm cứu, hoặc có thể thuốc, hoặc có thể thầy thuốc, hoặc là bác sĩ, nha sĩ. Okay, that's an offering. So far so good? Is it clear? You all clear, right? Yeah. Well, the first one I teach you, make sure you remember this. What's number 3 again? Clothing. Clothing and bedding. Okay, people. Okay. Why clothing? Don't freeze to death. To cover the body. Yes, besides that. To cover the body and protect against the weather, the cold. Y phục là cần để mình che cái thân thể. And you know, some of the monks may have diseases, skin diseases. It's not a common nowadays anymore. Back then, people have skin diseases, so they need, because then they need the clothing to cover the sores on the body, so that when you guys come to the temple, you look at the silent people, you're not, you don't like that. It's important. You don't think you think it's a casual thing, but actually it prevents you from drawing near monks and nuns. Okay, you turn off. And also the practical purpose is that it shields us from the cold and the heat and the kind of things from the weather. And cái y phục nó quan trọng là giúp đỡ cho mình. Nó chịu cái bệnh lạnh. Lạnh là cái bệnh. Okay. Bây giờ ví dụ ngày xưa có nhiều người xuất gia cho mình ghẻ, bị bệnh da, có cần y phục được da. So far so good. Number 4 is Sitting club. shelter. Or shelter. Okay. It's obvious, right? Any questions? Okay. So that's what is meant by benefit, cái này lợi ích của ích lợi cho cái tam bảo. Okay, cúng dường cái loại 4 mà cúng dường. Okay, any questions so far? Okay. So going back to the fact that let's say some temples, let's say
have a gentle suggestion that you should make an offering of $40 for the lodging, food, which is still a good deal. Okay, I really don't think it's a good idea though. You agree with me? Là vì đồng ý với tôi là khi mà tới ở chùa mà tự nhiên người ta nói theo mình nên khuyến khích mình nên nó theo mình nên có thể cúng dường, có thể cúng dường, có thể cái này như vậy là nó mất phước lớn mất rất nhiều phước rồi. This now you understand why what for us, see the master Srina's approach is a pure approach, bởi cái phương pháp tiến hóa là nó cao siêu, không phải như vậy. What happens is that if we sit here and we have put a label and we suggest you donate $25 per lecture, $40 in the morning, $25 in the afternoon, and if you stay here for the night, it's at least $25 for the bedding and the food and evening meal kind of thing. Okay, it's not required, but we suggest. Okay, when you do that, then what is my point? I forgot already. Okay, it's not that important. It's you're trying to put a worldly value on a transcendental dharma, and you bring people back to the equating it to the money. You destroy the real value of it, I think. Yeah. Monetary amount. Because it really is valueless and priceless. Doesn't mean you can put a number on it in their value. It's more personal than that, right? Không nói là mình làm như là đánh giá trị bằng cái pháp mà xuất thế và đem một cái giá trị thế gian cắn vào cái pháp xuất thế là mình nên agree with that, but it's even more personal. Okay, it's because I just forgot the point again. I remember it and I forgot it again. It's incredible. As soon as I'm done with 4 offerings, I'm done for today. Mới giảng xong 4 cái rồi cũng như xong tôi quên cái ngày này tôi làm xong rồi. Nhớ được cái gì nữa hết. I forgot everything else. Well, one thing is driving away, a lot of people who spend most of their time trying to pursue goodness. So anyway, don't have more. Okay, you remind me. Thank you. You just remind me that along that line. Okay, lý do nó quan trọng như vậy. Okay, this is what makes the cultivator, the spiritual cultivator, vì cái người tu hành cái là vì cái này nó hiểu là người chân tu. Because in Mahayana, okay, if you are having the virtues, you will get support. You don't need to ask for it. You don't need to suggest support. Okay? If you're virtuous, you don't have enough virtues, you don't deserve anything. That's simple. Những đại thừa mình tu, nếu người tu hành mà có đủ đạo đức, mà thiệt là chân tu, là sẽ có người giúp đỡ. Okay? Còn nếu mình tu tầm bậy, mình đi bị người ta cũng bệnh thôi. Nhầm. You agree? Actually, let's go to right at the nature of the process. If you for real, people will come and cultivate and help you cultivate. You're not for real, then be just like everyone else. Try to cheat them out of money and try to get this and get that, and then And if you accept. Then if you're like that, then all you get from this process is about just that worldly results. And I think it goes further. If we don't have merit and virtue except offerings that actually create offenses. Well, we just deplete our offerings, our blessings very quickly. We're not really creating offerings. We're just depleting them big time. Tại một phần khác là nếu như mà mình không đủ phước nữa, mình bị người ta mình dành những cái đồ cúng dường đó là phước mình tổn dễ sợ. I will tell you this. For example, để cho ví dụ như chàng ngài Thiên Hóa, ví dụ ngài Thiên Hóa tới, ngài cúng cho chùa $1 thôi. Okay?
I say, Master Shinhwa comes to me and say, hey, Yung Hoa, I heard you're a cultivator. Here, I have $1 I'd like to make an offering to you. Because I heard you're a true cultivator. Vị Hoa tới gặp tôi cái này, mình Hoa nghe nói thầy có vẻ là chân tu, tôi cúng với thầy một đòn. No, I will. Because $1 for me is extremely expensive for my blessings. Tại nhờ một cái đầu tiêu hóa nó là phước của nó cũng không thể tưởng, nó đời cái kích cỡ nổi. Trên trời thì cái chuyện đó không? Trả không nổi, một đồng không thôi. Get it? That's why. There's a multiplier. Listen to this. We are feel blessings. Chúng tôi là phước điệp. Meaning that if you're true cultivators, you go and make an offering to us. You offer $1, you get back 10,000 or more. This sutra, this Earth Store Sutra will go into that later. Chúng tôi là phước điệp. Nếu cái người là chân tu, okay, thì khi mà người ta tới cúng dường, cúng một đồng rồi, cúng một thì được tặng 10. Vì là các bạn trở lên. Kinh Địa Tạng sẽ giảm, một sau sẽ giảm. So probably next year, so we get to that section. Năm sau sẽ tới phần. Còn về năm này thì giảm tiền rồi. Okay? So there's a multiplier. That's why we call field of blessing. Bởi vì tôi mới gọi là phước điệp. Có cái số nhân này. Okay? This is how you increase your blessings. This is how you can make it. And because it takes a lot of blessings to cultivate. That's why you need to be able to generate blessings for yourself. Là mình muốn tu cần phước tổn phước như sao, tốn phước như sao, thành phải cần cơ hội để mà tạo cái phước đó. Bởi vậy người tu ta, người xuất gia ta là phước điệp để quý vị có cơ hội tạo cái phước đó. So far so good. Okay, and the multiplier from 10,000 or more, maybe less than 10,000, depends on the way you're true person. Thành cái người cái số nhân đó gì mà cúng một mà được 1 vạn hoặc là 10 vạn hoặc là nửa vạn đó, cái số nó khác biệt nhiều lắm. Khác nhau thế nào? Là tùy cái đạo đức của người tu. Đồng ý không? Hiểu chưa? Nếu người ta mà đạo không có đạo đức thì cúng một thì lấy là một là nhiều. mấy người bạn có vợ có con có này nọ cúng một là thường. Okay? Còn như ông tiêu hóa cúng một lấy là cái 100.000 các bạn, cái triệu. Okay, so what happened is that the true cultivators, they have bigger multipliers. You give $1 in Master Shenhua, you get back at least 10,000, 100,000, $1 million worth of blessings in your bank account. Okay, so far so good. Nghe hiểu chưa? Okay, let's turn the table around. Okay. Now suppose Master Shenhua gives you $1, guess what happens to you? Nhưng nó ngược lại. Ví dụ cái hoa cơm đưa cho bạn một cái đồng, cho bạn một đồng, thì gì xảy ra? I'm afraid to. What do you think? A wild guess, and a wild guess. It will go to negative. It's a negative. It's a big drop. It's the same multiplier applies the other direction as well. Thành ra mình cúng thì mình tăng phước như vậy, mình lấy thì mình cũng phước mình y chấp như vậy luôn. Nếu mình cúng mình được 100.000 mình lấy là mình mất 100.000. It's fair. It's called cause and effect. It's both ways. It's a two-way street. You got that? Hey, you will. Okay. Yes. Any questions, comments? Okay, let me continue with the sutra before I forget my purpose here today.
Okay, so when offerings, the first one is you want to benefit the triple jewel. Là cái nói về trở lại cái cúng dường căn tam bảo làm gì? Quý vị cúng dường tam bảo tại đầu tiên muốn làm lợi ích cho tam bảo. Okay, so you make the four kinds of offerings. So far so good. Okay. The second reason is that you make an offering to show your respect. Thành ra cái phần thứ nhì, lý do thứ nhì là mình cúng dường để mình tỏ cái kính tâm cung kính của mình. So far so good. Make sense? So that's why all these guys would then, all these beings who were crossed over the Earth Store Bodhisattva who have accomplished goal with whole incense flowers, flew all the way from the furthest world away to the heavens to make an offering to Shakyamuni Buddha to show their respect. Thành những cái người mà họ đã được Địa Tạng Bồ Tát giáo hóa rồi và đã tu đã có đó thành công rồi, họ từ xa những cái thế giới xa thì tại sao họ cầm hoa cầm hương tới bay cúng trời thăm nữa để cúng hoa hương để tỏ cái lòng thành kính. Okay. And number three, okay. Number three is an action. You need to execute. Okay? Because we teach you about making offering, you have to make it, you have to do it. Yeah. So everything about Mahayana is about execution. Phần thứ ba là phải tu hành, là có cái các hành động, như phải nói thôi. Okay. What matters in Mahayana is how you act on your knowledge. Okay. Quan trọng tu hành nên phải thường mình một khi mình hiểu rồi mình hành. Okay. Any questions? That might be help. We're on 310. We're on 311. All these beings have been wandering for a long, long time. So when the Sutra talks about wandering lưu lạc, trong kinh nói có 4 cái loại lưu lạc. Okay, you wandering in throughout the Dharma realm because of these four things. Lý do 4 lý do mình lưu lạc trong cái pháp giới. Yeah, all secrets. You always want to know. Okay, cho quý vị biết những bí mật này, quý vị biết. This is why we wonder all the recycled truth. Because this first kind is a view flow. Và đầu tiên là kiến lưu của mình, cái hiểu của mình. Okay, cái nhìn của mình. The view flow in the triple realm. Cái đầu tiên là tam thế kiến, meaning that your views, all your views, okay, cause you to wonder. Những kiến, những cái giác kiến mình, kiến giác mình làm cho mình lưu lạc. Number 2 is desire flow. Thứ nhì là dục lưu. Meaning that they are the delusion in desire realm except for the views and the stupidity. Đây là những cái hoặc trong cái dục giới. Cái giới đó là dục giới là những hoặc, những cái vô minh của mình trong cái cõi mình đang sống. Mà ngoài ra thế là okay. The third kind is becoming flow. Phải thứ ba là hữu lưu. Meaning that the delusion in the upper two realms except views and stupidity. Những cái hoặc trong cái sắc giới vô sắc giới. And the fourth kind is ignorance flow, là cái loại vô minh lưu, the stupidity in the triple realm, và cái ngu si trong cái tam thế. Okay, it's a little bit abstract, so I don't expect you to understand. But I just want you to be exposed to this concept. Yes? Problem? I don't understand anything. I don't either. Okay, any questions? No. Yeah. 312.
bài câu 12. Okay. Suffering. Sutra mentions about suffering. Khổ. Khổ. Okay. Speaking of suffering, the 3 kinds, according to Great Wisdom Shastra, hiện đại trí luận đó, mọi chúng sanh có 3 loại khổ: thân khổ, tâm khổ và hậu khổ. Body suffering, mind suffering, and ensuing suffering. Okay, body suffering is sickness and death. Mind suffering is the 3 poisons. Ensuing suffering is the hells, animals, and ghosts. Okay, thân khổ là gì? Thân khổ là bệnh tật, thì chết, cái tử thần. Cái tâm khổ là 3 cái loại độc, tham sân si cung là thân khổ. Of course, you're free of all that. Quý vị đâu có bị cái đó, đâu có bị cái tham mind suffering, nhưng nó không bị cái tham tâm khổ đâu. Cái then if you're free, then you have no ensuing suffering. Nếu như vậy thì không bị cái hậu khổ. Hậu khổ là gì? Hậu nghĩa là gì? Sau này what's ensuing suffering? Huh? What's ensuing suffering? After your death, you fall to the three evil paths. Yeah, you will. If you do, yeah, and I say you will. No, when? Okay, any questions? Okay, next. 313. The heart's jumping, you get the best someone, the eye is not living in for a moment. Họ tới đó là họ sung sướng như thế. Được, như Phật nó là sung sướng như thế. Tiếng là tiếng ngưỡng dương nhan của Phật không có rời, không có chớp mắt. Cái đó là cái hiển hiện của cái thành tâm, cực thành tâm của Phật. And this is a manifestation of the utmost sincerity. They're so happy to see the Lord. Have you been through a state like Have you been so happy to see someone? Có ai thấy gặp bây giờ qua gặp một người thấy sung sướng dễ sợ? Phải không? Phải chưa? Yeah. You. My granddaughter returning from New Orleans is a big deal. Và gặp cháu gái bà. Okay. Okay, the man, have you any confession to make? Anyone that you're so happy to see? It's what you say here remains here in Rosemary Temple and our website. Okay, gaze. Chiêm ngưỡng. The gaze of the Buddha is awesome virtues and profound wisdom. Chiêm ngưỡng and his adorned features. The Buddha is quite aside from the Buddha. You can't help but recall and admire his physical presence. Gặp Phật, tôi chứ bây giờ gặp hết nhiều gặp Phật đó là đương nhiên cái đầu tiên chúng ta rất đẹp, Phật đẹp trai với là cái thần lực Phật dễ sợ gặp cái mình cung kính như thế. The Buddha is extremely handsome, you know. Even to men, it's extremely handsome. Okay, that's why like when this person Ananda took a look at the Buddha and said, "Oh, you're so handsome. I want to live whole life and be just like you." Ông Ananda khi còn ở nhà còn tại gia gặp một gái, ôi trời, Phật đẹp trai quá, con muốn được đẹp trai như vậy, mà ông Ananda đẹp trai quá trời. You know, Ananda is so handsome himself. He's so handsome, Ananda. And yet when he take a look at the Buddha and say, "Wow, this is what I call handsome, man." and he left ông Ananda cái gì đã đẹp trai rồi, gặp người đẹp trai hơn ông nữa, mê cái đứt bỏ nhà bỏ cha bỏ mẹ bỏ họ thì tôi ngầu không? Wow, this is how a handsome is really handsome. See, you don't believe it because you've never seen a person like me.
You think Richard Gere or one of those guys? Is it physical answer or is it? All things, both physical and then spiritual. It's incredible statement. Elvis Presley was pretty handsome. Presley, Elvis Presley. Very handsome. I thought Michael Jackson was handsome. He was impulsive. Hey. When he was a child and young man, Over there. before he was, I will tell you, I will make a confession for you. I'm a Michael Jackson fan. Ông này ông nói là tôi nói ông Michael Jackson đẹp trai, ông là ông này xấu dễ sợ. Tôi nói họ bậy bà đừng chạm tôi. Because You have to leave the room for a second. because I will tell you this morning I was in mourning, so I almost thought of asking them to do moonwalk while reciting Buddha's name. That would be cool. Tụi mê các sinh sáng nay tôi nói thiệt các bác thì sáng này tôi tính yêu cầu quý vị là đi bác cái bu quá là gì đi mà giống như mình niệm Phật đó. Before you get too excited, you don't need recording all this stuff. You're getting carried away. Somebody gonna read see this. So the Great Shastra says, the Buddhist system of alliance về đại luật nói là khi Phật ngồi trên sư tử cái ghế sư tử đó, he manifests the most superb body, hiền cái thân đẹp không như tưởng, đẹp không như tưởng, nói về đẹp Phật đẹp không như tưởng, đẹp nhất. To tell you the truth in terms of, see I'm not such a beauty. Tôi thích đẹp hay sao? Okay, tôi mê đẹp lắm. And I will tell you that I'd love to take a look at the Buddha. So I can't wait to open my spiritual eye and take a look at the Buddha. Tôi bữa nào tôi có thành công tôi mở mắt thiên nhãn tôi nhìn Phật cái cho nó đã. Tôi thành công chỉ nhìn Phật thôi. Okay, and then he has these radiant lines. You see, Phật phát quang, you know that? Phật he radiates light naturally. Cái quang cũng đẹp hay sợ, cái ánh sáng cũng đẹp dễ sợ, và ánh sáng nó nhiều mà nó mình gặp mình thấy mình thoải mái, chứ không phải là gặp ánh sáng mà như cái đèn nó sáng quá mắt mình chói quá như vậy. Cái sáng Phật nó làm gì mà làm mình mát, làm mình sung sướng, rất đặc biệt. Okay? So the Buddhist light is very special. It makes you feel cool, makes you feel really happy, makes you feel comfortable and happy, extremely happy. Okay? And then it has awesome virtue. Đức, Phật đức, hoài đức dễ sợ. Đức có nghĩa là gì? Thấy ngồi yên mình để thì awesome virtue because it's the moment you catch an eye of him, you naturally bring forth the mind of respect. You become respectful meeting. Okay? And that's because of all due his spiritual powers. And he moves you because his spiritual powers and the design there is that for you to bring forth faith, and if you have faith, then you all will reach your goal. Phật làm chuyện rồi đâu, Phật có nhiều thần thông, làm đẹp, làm sáng, làm oai đức như vậy để mình thấy mình sinh cái lòng kính phục, mình phát cái lòng tin, có lòng tin. Nếu quý vị phát cái lòng tin thì quý vị sẽ thành công, chắc chắn. Okay, question. Aren't you tired? I'm so tired by it. I get so excited thinking about the Buddha. Chapter 2. On slide 314, at that time the honored one stretched forth his golden-colored arm and rubbed the crowns of all the division bodies of Earth Store Bodhisattva from the hundreds of thousands of tens of thousands of billions of thinkable. Wait a minute, didn't we go through this?
unutterable, immeasurable, ineffable, limitless assumptions of world and said, I teach and transform obstinate living beings within the evil world of five abilities, causing the mind to be regulated and subdued, to renounce the deviant and return to the proper. 1 or 2 of 10, however, have bad habits remaining. I also divide into hundreds of thousands and millions of bodies in order to establish numerous expedient devices for them. Perhaps there are those of keen roots who hear and then faithfully accept. Or perhaps there are others of good roots and who have been energetically exhorted to accomplishment. Yet others are dark and dull and must long be taught and transformed in order to effect their return, while others whose karma is heavy do not give rise to respect. My division bodies take across and liberate all those manifold kinds of living beings. Lúc ấy Đức Thế Tôn đưa cánh tay vàng xóa đỉnh đầu của 100.000 đạo đức bất khả tư, bất khả nghị, bất khả lượng, bất khả thuyết, vô lượng a tăng trì thế giới phân thân địa tạng Bồ Tát, mà bảo ta đã trong ngũ uẩn ác thế mà giáo hóa, cũng cương cường chúng sanh làm cho tâm địa phục bỏ tà quy tánh, nhưng trong người có 1-2 vẫn còn thói ác. Ta cũng phân thân ra cả 100.000 và đức rộng lượng, rộng lập phương tiện, kẻ lời căn thì một nghe, tức tin thọ, kẻ thiện bảo thì ẩn cần khuyến hóa được thành tựu, kẻ ám đồn, kẻ thiện báo thì ẩn cần khuyến hóa được thành tựu, kẻ ám đồn thì giáo hóa thật lâu mới biết quay về, còn kẻ nghiệp nặng thì không sinh tâm kính ngưỡng. Những loài chúng sinh như vậy mỗi khác nhau, chúng ta đều phân thân độ thoát. You see, the one comment here is that you notice that the thing here that the kind of interesting to me immediately right off the bat is that those with heavy obstruction do not give a rise to a mind of respect. Đối với tôi nó vui là tại vì cái phần đó là kẻ nghiệp nặng không sinh tâm kính ngưỡng. Okay? So do not be surprised if you talk about cultivation or mahayana or goodness and they don't bring forth a mind of respect or belief. No news to us. Okay. Rub the crowns. Xoa đỉnh. Imagine this. This is incredible. This is such cool spiritual powers. Remember, all these numberless transformation bodies of Earth Store Bodhisattva gather into the heavenly palace. Okay? Uncountable. Vì phải tưởng tượng như vậy. Vô lượng, vô kể, bất khả tư nghị. Cái phân thân địa tạng Bồ Tát tụ họp lại trong cái cung của cung trời thao này. Okay? Think about it. Slide 370. Okay? Can you picture that in your mind? It's like people stacking each other, filling up empty space. Cái tưởng tượng qua cái khung điện nó đầy, không có chỗ nào trống, đông như vậy. Okay? Can you imagine that? How crowded it could be? How suffocating it could be? Can you imagine you can breathe in that kind of environment? See? And then the Buddha then reached his hand and then rubbed the crown of all of those uncountable transformation bodies. Isn't that a cool spiritual power? Thật không? Ngầu không? Đếm rồi không được rồi, còn lấy cánh tay ra, dùng cánh tay vào xoa hết tất cả những người đếm được cái phân thân đếm. Thần thông dễ sợ lắm. Incredible, eh? So anyway, the great fast up that nói tại sao mình why the analogy of rubbing the crown? See, you see this a lot in Mahayana sutras. Okay, you read this in all sutras. Đọc kinh nào nó cũng có kinh nào nói là Phật là xoa đỉnh đầu. Đây là một cái chuyện rất là thông thường. Why is that? Because the Buddha's hand has a one virtue. Cái tay Phật có chữ vàng nó không. Okay, and his hand is most adorned, not like short and stubby like mine. Okay, his hand is so adorned. Even the hand is beautiful.
Okay. Cái tay Phật đẹp dễ sợ. And to rub the hands, to provide comfort, and more in particular, giving fearlessness. When he rubs your crown, okay, he gives you, provide comfort, give you blessings, and give you fearlessness. And this is important even for Earth Store Bodhisattva. Phật nghĩ phải quan trọng đến độ phải xoa đảnh đầu của tất cả phân thân địa tạng Bồ Tát để an ủi những an ủi địa tạng Bồ Tát và nói địa tạng Bồ Tát khoái sự. It's not tough of the work of Earth Store Bodhisattva that the Buddha has to feel necessary to comfort me and to give him fearlessness. Tremendously difficult Earth Store Bodhisattva xuống. Vì thấy Phật là đại trí huệ mà quyết định lấy tay ra xoa đỉnh đầu để khuyên an ủi những cái phân thân địa tạng Bồ Tát để khuyến khích họ đừng có sợ. Thì cái công việc bị giàu Bồ Tát nó khó dễ sợ, khó đến độ như vậy. Okay. So then in light of Buddha's power, nó về cái phần Phật lực. That the Buddha had ended birth and death, and it has tremendous spiritual powers, and he manifests bodies so that human and gods have a place to connect with. Phật là đã độ sanh tử rồi, nhưng đều vẫn hiện cái thân ra để cho người mình thiên và nhân trời với người là có thể liên lạc được tới để mà quy y để mà nương tựa. But in fact, there's nothing they can't do with the spiritual powers. Cái thần thân của Phật không có gì Phật làm được. Okay. So why us? Tại sao phải tới hóa độ mình? Because remember I talked to you about the 4 continents. Those of you who are really following us, you understand the concept of 4 continents. Vì biết cái kiểu ba châu biết không? Okay. Trong mỗi cõi có cái tứ châu, 4 continents đó, tứ châu mà okay. Basically, there's a mountain called Suruyi. What's Mount Sumeru? And then on each 4 sides there are 4 continents. We live in the southern continent. Trong về cái hỏa đồ, về cái tinh thần, về cái hỏa đồ linh thiêng thì mỗi cái cõi có núi Uy có 4 cái châu. Tứ phương có 4 cái châu. So there's a northern continent where there's no Buddha Dharma. Cái phía bên cái Bắc Châu thì không có Phật pháp. You know that. There's no Buddha Dharma there. In the western and eastern continents, cái phía Tây Châu với Đông Châu thì they're very difficult to transform because they don't have any wisdom. They're heavy afflictions. Very difficult. Cái phía hai cái châu kia họ là không có cái hiện mà họ tiền não nhiều, thành hóa độ họ không được, khó được. Except for the southern continent, I have a typo here. In southern continent, the living beings there. Okay, excuse me, I make a correction before I forget. Okay, I have a couple of typos. Okay, the southern continent, okay, bên phía cái Nam Châu mình đó là chúng sanh thích làm ác, thích tạo nghiệp như sao. The living beings, the residents of southern continent love to create offenses.
but they're transformers. You know what it means? Huh? Yeah. Anyone follow the movies? You guys are no fun. Chán. Người tại gia mà chán quá. Quê quá. Không biết bác biết Transformer là gì? Biết không ạ? Bác cũng quê. Ai biết Transformer là gì? Anyone know what Transformers are? Anyone ever heard of Transformers? Thank you. I like you too. Transformers. What's that? What's that? Ryan? What's that girl? Megan Fox. Yeah, Megan Fox. See, she's a man. No. You know what Megan Fox? Transformers. See, tech is boring. It's what kind of man are you? Anyway. I don't want to see it. You don't want to see her. No. You also think that just like Michael Jackson, you don't think much of Michael Jackson. Yeah. And so same thing with Megan Fox. That's a great movie. Có cái con cine á, và Transformer nó bị đổ dạ, nó người hoặc là người robot, hoặc nó biến thành chiếc xe, hoặc nó biến thành chiếc chiếc tỷ, hoặc nó biến đủ dạ, biến hóa, okay. Why do I say that? Hay dùng chữ này. What I'm getting at is that just to celebrate a new movie coming out, so we get a chance to see a new movie. Don't think that my lectures are boring, okay? I live life to the fullest. When you want to put the movie into it, I don't know. Transformers to us old guys means step down voltage changes, step up. What? It means to change the voltage in the line. Oh, that's a good one, man. That's a good one. Change the That's why voltage in when the we were line. city 10,000 volts, they were complaining because the electrical bill was so high, they didn't have any step down transformers. All the electricity brought in 10,000 volts and burn a lot of amps. It's a high voltage electricity. You gonna go watch that with Ryan? No, it's not a movie, it's a movie. No. What? I tell you the truth. Okay, never mind. You started it. You started it. The reason actually what I meant was I was maybe thinking of a certain movie when I wrote the slide, so that's why maybe it's a typo. I mean, I should make a change. Chắc tôi phải sửa, tại lúc tôi sửa soạn cái bài giảng này như tôi đã nghĩ về cái CD Transformer thành biên tập. What I mean is that what I'm trying to say is that in the southern continent, living beings, cái Nam Châu này, chúng sanh này mà thích làm bài nữa. Does it ring a bell? In the southern continent, living beings love to create offenses, love to do bad things. Okay, those evil beings. Yes. Huh? They love to be what's that? To cause trouble. Oh, cause trouble? No. Yeah, create offenses, right? Thầy nói Agree? của châu tu dữ lắm chứ đâu sao thầy nói vậy? Is this like South American? Không mình bác Nào thì của châu. không mình bác còn từ nó từ lại. Tụi họ Tu thành Phật. họ không hiểu như mình đâu. Mình biết tu, người ta đâu biết tu. But the typical southern continent resident, cái người mà thông thường những người sống Nam Châu này thích làm gì? Thích nói. Phật nói nhưng mà tôi nói. See, no one takes me seriously anymore. After this Transformers thing is a disaster. What's the southern continent in our world? Would that be the United States? I think this Southern Africa. Is it? Because I remember hearing Master Shinwa, he referred to it as the northern continent, equivalent to Russia in our. He confuses. He makes things more confusing. Okay, well, I thought It's a spiritual thing. It's a spiritual distinction. Okay. Because
Where's Mount Sumner? We can't see it either. Where's Mount Sumner? You tell me if the U.S. is a southern continent, which will we are, hopefully. Ông nói ông tiên hóa ông giảng là cái Nam Châu là phải nước Mỹ, không có đâu, cái này là tiên hóa ông giảng này, không phải giảng này là mình khó gì đâu. Tại vì cái núi tu gì đâu thấy đâu. Cái này là cái phân biệt về cái linh thiêng. You have to open your spiritual eye to see it. Okay? They open these eyes. Oh, that's the southern column. I go there to work. So as soon as they reach the limit of the southern column, they stop. Okay. Anyway, I retract the transformer thing. I will change it. Okay. What I'm getting at is that southern column, cái người bên sống phía Nam Châu này, thích lắm rồi. Nghe giảng Phật pháp á, nhiều thích nghe. Niệm Phật tới mới tới buổi sáng tới niệm Phật khoảng như 10 phút trả quả rồi đi về. Okay. Buổi sáng mình có 5-6 người đó, có ai có hơn tuần nào 5-6 người nữa. Người thứ bảy vô một cái ôi trả quả, đi qua xin đề luôn, qua xin đề transformer luôn. Okay. So what happened? I'm telling them in Vietnamese because she says, you know, Southern continent people, they are cultivated. I say, no. See, they love to do mischiefs. And in the morning we recite the Buddha's name. You know, people come here for 5 minutes, 10 minutes, and they leave. It's boring. I go see a movie. It's more fun. You know, go to a park or something. Okay, so they try to do mischiefs. Okay. But in spite of that, mặc dù tất cả mọi đều có một cái đặc sắc này rất là đặc biệt về người Nam Châu này, chúng mình. But there's one particular characteristic for us Southern Continent residents is that we are transformable. Okay? I mean transformable, not transformers. I like Transformers. Thành ra những điều cái đặc biệt mình là cái người để sống với Nam Châu này phải dạy được, giáo hóa được. Mà mình thích làm vậy để nói thì nghe là biết nữa. So they like to do mischief, but they can listen to reason. Does it ring a bell? That's a good thing. Sure. Does it ring a bell? Yeah. You rang my bell. Okay. Ding, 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 ding. I already forgot the 4 kinds of offerings. I'm agreeing. We'll go back to the What was that? I don't forget. Okay. Okay. Any questions? Mắc gì không? Có mắc gì nữa không? Mà thầy năm thì khổ cháu này học thuyết pháp, còn mấy cháu khác không có Phật giáo thôi. Yeah. Bây giờ phải tới đây tại vì người được có phước thì mới phá được, mới thích phá là nó có phước mới phá được, mà nó có phước mới nghe niệm. Cái phước nó rồi hai đứa loại phước thì phá mà phước thì tu. Tại những người làm đồ phước lớn mình đặc biệt. So us Southern Continent residents are very blessed. We have a lot of blessings. So we have blessings, therefore we have enough blessings to create offenses and do mischiefs, right? And then also we also have a different kind of blessings that enables us to learn, to listen to reason and confidence. So we are teachable, we are transformable. That's what makes us special. Okay? Questions? Next. When you transform people, some people cannot be transformed, some people can't. I will agree with tại sao có người có thể giáo hóa được, có người giáo hóa được, giáo hóa được nhiều việc, cái căn này càng khác nhau. So we all have different kinds of roots. Okay? The sutra says obstinate, kinh nói là cương cường. Obstinate refers to gắn chảo, như là mấy người đó không có theo quy luật. They do not follow rules. And those whose mind can be subdued, những người mà tâm được điều phục được, more harmonious, they like teaching, neither opposed, những người mà tâm mà điều phục được á, thì họ được
hòa hợp hơn, thích nghe nghe thì không có chống đối, không có tính, không có gì, không có tính, okay? Gọi là đi phục. Yeah. And the roots, the key roots, những người có loại lời căn là căn cơ cao, they come from past lives, tại vì kiếp trước đã tu rồi, they cultivated before. Okay, that's why now they have key real knowledge. And they can't be born by transformation or by womb. Là có thể từ đường họ sinh bằng thai hoặc là sinh bằng hóa. Nghĩa là gì? What does it mean? In general, you're born in a womb as human beings. Thường sinh là người thì sinh bằng thai, sinh trên trời thì sinh bằng hóa. So when you're born in heaven, you're born by transformation. That's what this refers to. Humans and the gods. That's their kind of birth. Is there a southern continent that was like the earth and the heavens? Yeah. Well, the heavens are above all four continents. All the gods have 50 roots. Những người trời căn cơ cao tu được. They intelligent and wise. Người là thông minh và có trí huệ. And here are they needed to accept. Những người mà lời cao thì sự lời cao nghe pháp nghe và pháp tin. Tin ngay là không có sợ. That's superior. And so what happens? I've seen people who would come to a temple, and the moment they meet with the santans and they listen to a lecture, and they immediately, I've seen a lot of those people. Gặp nhiều lời căn, gặp người ta nghe giảng là gì mà không thắc mắc gì. Or in contrast, I met people who would come here and cultivate and do chant and teach it. You know, this is how you should be using, doing, you practice, this is how you should meditate. This is a superior form of meditation. Có nhiều người tới gặp tôi thích thiền, thích tu luyện, tôi dạy phương pháp tu luyện, bao nhiêu tôi truyền pháp là thiền rồi mà. Phương pháp thiền tôi là khác, những phương pháp thiền cũng thể là khác. Nghe xong, tôi đã gặp biết bao nhiêu thầy rồi, tôi nghe tôi tìm không biết bao nhiêu sách rồi, mà thầy dạy cái phương pháp này, không biết có tu cho cái lợi ích gì không? Thôi nhiều phương pháp thôi tu học là rầu, buồn thúi rồi. Thôi chắc tôi bỏ nghề, tôi không dạy nữa, tôi không bao giờ dạy nữa. Lúc đời tôi không dạy người nào dạy tiền nữa. So this guy will come here and say, and he loves to meditate. He said, I meditate for 20 years of my life, and I've been through all kinds of meditation teachers. I've studied the books and I've studied all the Buddhist scriptures. So I said, okay, like a cultivate, I teach you how to practice meditation, taught meditation. And listen and oh my God, I know all these methodologies and life's too short. I'm not going to spend, I'm going to have time to learn the 10,000 meditation practice will lead me to nowhere. And then he disappears. And you know what? His level is lower than any of my pupils. That's very, very low. Cái người đó căn cơ không dễ sợ. Chỉ nói một tí. This is from your blessings, folks. This is beyond the teacher, beyond the Dharma. You got that? That's my message to you. Cái này là cái căn cơ mình, là không phải thầy nữa, không phải pháp này. Cái này vốn liếng của mình. Okay? Yes. Question. Does the root change through your lifetime? Because I know I start as before. Okay, we'll
to comment on that because the days is getting too close. Don't need to open another can of worms. So the examples of people who has short roots are Shariputra and Moggallana. Cái ví dụ của người mà lợi trắng là cái hàng như là Xá Lợi Phất hoặc là người Mục Nhìn Liên. You know, Shariputra and Moggallana used to be externalists. Họ trước họ là ngoại đạo. Họ nghe giảng kinh, nghe, and this may answer your comment there. Họ không tin, they are non-believers. The moment they heard the Buddha Dharma, they immediately believed and awakened to the truth. Extremely shocking words. Trong cơ họ cao, nghe pháp một cái là giác một người dễ sợ như vậy. You know that? I tell you like Shariputra, ông Xá Lợi Phất là ông dễ sợ lắm. Ok, ông chút xíu mới 7 tuổi là đọc hết tất cả, không hết tất cả những kinh Phật là học hết rồi, kinh ngoại đạo Phật là đọc hết. At 7, he read all the externalist teachings and Buddhist teaching. He ran out of things to read, so he read up on the Mahayana text and said, I know them all. He see them all. Okay? But when he started to cultivate, he followed the externalist path. Khi tu không có thầy theo từ ngoại đạo tu. Okay? So after he met the Buddha, I skipped that part because I'm running out of time. Tôi phải nhảy đi tại vì hết giờ. Tôi phải nhắc cái gì hết giờ, nhắc tôi gì hết giờ đi. I remind you when it comes 3 o'clock, remind me it's 3 o'clock, Master. You know, wrap it up, Master. You know, we have things to do, places to go. Nhắc cái gì là đừng có ngại hết. Tới 3 giờ thế là nhắc khéo tôi nói thầy ơi, hết giờ rồi. Tôi có một đời khác, không phải là chỉ là ngồi nghe pháp thôi. So anyway, I skipped that part. So he became a monk. Ông càng là ông tu Phật. Okay. So what happened is that he practiced the Buddha, and then as soon as he became a monk, okay, his uncle knew about it. Ông cậu ông nghe được là ông này tạo đầu, ông cậu là người ngoài đạo, ông cậu bất mãn, chạy tới đấu Phật. So the uncle immediately flew over to meet with the Buddha and said, I challenge you. Okay? Cậu tới đấu pháp với Phật để đòi lý cháu. Thằng cháu là thằng giỏi mà, cái dòng họ tôi dòng họ Bà La Môn, rồi đi tu theo đuổi Phật pháp với quý vị bề bả nữa. We are Brahmin people. We Brahmin sex, we are superior kinds of race. We are not going to waste our time with this Buddhist thing here. Okay? No, yes, but you know what happened is that so Shariputra listens to the Buddha debate with his uncle. Ông nghe Xá Lợi Phật, nghe Phật đấu pháp với ông cậu và đạo giỏi dễ sợ nữa. Okay? He listened to the Buddha debate with his uncle. He became an arhat. Right there. Nghe Phật đấu pháp, giảng pháp, đối pháp với ông cậu thôi, thành arhat. Dễ sợ. Cái này Phật không giảng cho ổng nha, chỉ đấu với ông cậu thôi, đứng mà nghe, phải đứng hầu Phật. Đừng sợ không biết Phật tu một cái bị ông nhém mũi sách tụi tài đem về với ổng kéo về ổng. So he was worried. He stood there very respectfully, kind of fearing that the Buddha might lose, and then he might have to follow his uncle back, being pulled by the ear back, and you naughty boy, how could you leave the home? Okay, so he's sitting there listening. He listens and he came out. Nghe cái giọng ngồi. That is short roots. Dễ sợ. Incredible. Okay? Any questions? Lý do quý không sắp một chuyện riêng đó thì đã là lại căn phòng nhưng có cái bạn dạng nghe thì hiểu còn không nghe thì hiểu cái chuyện đó là Không nghe không hiểu hả? có nghe không hiểu còn không nghe thì không quý thì đó là cái dạng
đó là cái không phải cái dạng, cái đó nó nói về cái pháp, cái pháp họ là pháp học tu, pháp thanh văn, họ dùng âm thanh họ nghe họ nhiều, khá là thất là ngồi nghe nhiều mới giác ngộ, nghe cái lời Phật giảng mới giác ngộ, cái pháp họ như vậy. Ok, pháp của tác tu khác. Còn mỗi người có cái chuyên môn. So she said that what about Yana says that you have to listen before you become enlightened. What about those who don't get enlightened? If you don't listen, you can't get enlightened. I will explain to her in Vietnamese that these guys are sound hearers. They become enlightened through listening to Buddha's sermons. Okay, through the sound of the teaching. They become enlightened. But that's only one form of practice. The Bodhisattvas do not necessarily go through this practice. Okay, so each person has a different kinds of roots, different kinds of abilities. Mỗi người có căn cơ khác nhau, mỗi người có cái pháp thích hợp khác nhau. Okay. Okay. Any other questions? We are slide 320. Speaking of short roots, so I have a short article. Có một cái câu chuyện để quý vị nghe. Hiểu về những người mà lợi căn. A Brahmin carries flowers in his hands to come and make offering to the Buddha. Một người Bà La Môn, theo đạo Bà La Môn, cầm hoa tới cúng dường cho Phật. Honor, the Buddha said, drop it. Phật cộng bỏ đi. Don't get bỏ cái họ. The man dropped the flower. Buddha said, drop it. Phật nói đi, bỏ đi. Không bỏ cái hoa đi. The man dropped the other flower. Buddha said, drop it. Now he said that he grew up and he wrote his hand. I have no more flowers left. What else can I drop? Thì ông cãi đầu nó quất hai tôi là trống đâu còn hoa sao mà còn bỏ gì nữa. So the Buddha explained to him, I told you to drop the six dust on the outside, the six organs on the inside, the six consciousnesses in the inside. Phật mới giảng là tôi mới nói ông bỏ cái lục trần ở ngoài, lục trần cái mình thấy ở ngoại cảnh, bỏ cái lục căn là những cái căn cơ mình, những cái lỗ tai, mắt, lỗ mũi mình, rồi bỏ cái lục thức là giữa căn với trần, thức cho mình tiếp xúc được cái ngoại cảnh. Lục căn là ở trong, lục trần là ở ngoài, thức là ở giữa, cho mình tiếp xúc được. Got that so far? Okay. So this guy dropped it and then he became certified to non-production of dharmas means ahapsha. Ông này nghe lời một cái, bỏ một cái, chứng được vô sanh pháp nhẫn, tức là cái quả là vô sanh pháp nhẫn, quả là phải không bác? She knows. Okay, sharp roots. Okay. Question. What's the six dust on the outside? Six dust on the outside. Dust means sound. The four. Okay, you have the six organs. Cái câu hỏi là sáu trần là gì? Let's go back to the six organs. Mình coi cái lục căn trước đi. You have the eyes is number one organ. Okay, mắt là một căn, tai là một căn. Okay, the ears, your nose. Okay. You know, right? And so on. And so I don't know what the other three are. Your mouth, touch, and the body. Something like that. And then the mind. I get confused. And there's too many. I got 2 or 3 I can handle. 4. Okay, so the point is you have all these sense organs, right? Ta nói là mình có những căn, những cái cơ quan mình là con mắt, mũi gì đó. Okay. What happens is those are able to perceive their opposites.
They are objects. So by the way, guys, when I said last week and nhập lưu vong sở meaning the translation I did is wrong. It should be objects, not subjects. I did the wrong translation. Okay, I corrected. Okay, never mind. Never mind, I wasn't wrong. Just for the record, I just want to correct it myself. Okay, anyway, so the object outside are called dust. Okay, so for example, the eye sees form. Okay, so form is a dust. Okay, mắt nhìn được cái sắc tức sắc là một trần. The ears hear the sound. Cái tai nghe âm thanh. So sound is a dust. So the 6 of these opposite end of your organs. So they are part of the outside world, outside your body. Okay? Does that answer your question? Okay. Short anecdote number 2. Cái chuyện cái gì? Ngoài đạo hỏi, the externalist asks, not asking there's a sentence, not asking there's no sentence. With the word 101 instructed. Tới hỏi hóc búa, hỏi Phật, hỏi ác, hỏi là không hỏi có một câu, không hỏi không có câu. Đức Thế Tôn, thỉnh Đức Thế Tôn dạy cho con. So the Buddha remained silent. Phật im lặng. It's been silent for a long time. And the externalist suddenly understood. Bow and thì sau im thời gian ông ngoại đạo ông mới bỗng thức tỉnh ngộ một cái vái Phật một cái xong bỏ đi. Cái ngài A Nan Đà hỏi là cái người ngoại đạo nó hiểu cái gì vậy? So Ananda asked what principle the externalists obtained. The Buddha said, it's like a wood horse who sees a shadow will immediately enter the proper path. Người Phật mới nói giống như con người nó khô, khi mà thấy cái bóng của cái roi đủ dịu này đi đường này. Okay, any questions? Good, no questions. See, you're sharp. You understand the meaning. Questions? Yes. No questions? Không thắc mắc gì hết hả? Okay, we end it here today. 322. Any final questions before we wrap it up? Ai câu hỏi cuối cùng để mình gần lại ngày hôm nay đấy. Ai thắc mắc gì nữa không? Yes? No? No questions? (322) Okay, I got my space. If you have no questions, then we do our transference, and then okay. Next week. Oh, by the way, next week we have no meeting. Tuần sau mình nghỉ một bữa nha, nghỉ một weekend. So next weekend we won't be here. Is that okay? So don't come here. Text, please. I told you today. Rồi ngày hôm qua ông lái ông từ Penang lái tuốt cái nhà tôi ở Long Beach tới đó thì số lại ngày hôm qua đuổi từ Long Beach tới đây. Hả? Just Sunday. Just for the entire weekend. Okay. We won't be here. So we meet the following weekend. The following Saturday we'll be here. Thành ra mình không tội lắm. Ông này người Tánh không phải Phật tử. Không biết tại sao ông thích tới nghe nhạc tin. Ông lái xe xa, một ca sĩ nữa, cái loại ca sĩ ca vô loại, một như loại tu, mình phải xấu anh đi. Mà anh ngang qua rồi, ông lái xe tuốt từ Việt Nam lái tới gần cả 45 phút tiếng đồng hồ mà tới không có, tới hụt. Ngày cũng bò tới đây. Okay, so next week Kelly won't be here. Okay, so
So I see you in 2 weeks. Nếu quý vị muốn tới tu thì thứ bảy tuần 2 tuần nữa sẽ tới. Alright. Any What day is that? Let me see. Is it clear, Master, that all you guys go? Jimmy, you will post it on the website as well, right? And then I will also send you a flyer for the next Sunday, the 9th. Tháng 8 ngày 9 sẽ có cái pháp hội. I should have the flyer ready within a week or so. I will send it to you with the post it as well. This for August, but July? Well, let me see. What day is that? The question is, can I clarify on the actual date? Let me see. Oh my God, my PC has a RAM limitation, so it's slow. Excuse me. Is it calendar? Yes, calendar. Is it clear, Master, that all of our lessons are clear and everything kind of? Yeah, something like that. Okay, so what happened is next weekend, next Friday, Saturday, Sunday, we won't be here. So ngày 11, the 11th will be here, the 12th will be here. Yeah. Right? Is that right? 11 and July 12. 11, 12. Okay. So ngày 11, ngày 12. Yeah. Yeah. So we will be together at that time. It's the usual time, 9 o'clock in the morning, 9 to 11 we have the mỗi tuần là có học trừ Except July 4. Yeah, except usually we meet here unless we make a special announcement. Từ tuần nào tới trừ khi mình có bận rộn mình nói cho biết trước không. Thì cuối tuần thứ bảy chủ nhật có ở đây. Okay. And okay. Anything else? And on the August the 9th, cái ngày tháng 9, tháng 8 ngày 9 này là sẽ có cái pháp hội đây. So after that, on the weekend, this weekend here, trong tháng 9 ngày 5 đến ngày 6 có pháp hội đây. And then the end of the September, we all go on vacation. We stop. Are you planning for running celebration? Lúc nào hả? Yes, one time một tác 19 tháng 6. Hay là không? Không nghĩ mấy ngày mà mấy ngày mà tôi nhà tôi. Bây giờ you have 4 months for meditation, so at that time you can rest. She said, why don't I come here and celebrate 1 year's birthday? with Sylvester. Yeah. Okay. That's all. You didn't put it on there yet. Wait, what? Oh, thank you. Let's do the transcript. Yeah, we set it up. I would say something. Okay. Poor Randy. Sweating like the devil. Don't tell the consciousness he doesn't know. There and virtues adorn the Buddha's true land, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below, make those who seek one clear. Oh, bring forth the holy mind. And when this restitution by is done, ye